Xin kính chào quý vị và các bạn. Như chúng ta đã biết, trong thời gian gần đây, Wellcome cho ra mắt bộ đôi siêu máy hàn. Và ở clip lần trước, chúng ta đã biết đến sản phẩm Max Pro 200, máy hàn siêu thích ứng điện. Và tuần này, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu sản phẩm còn lại, đó là Maxi 200, máy hàn siêu khỏe. Máy hàn Maxi 200 có 4 đặc điểm nổi bật, nổi trội hơn so với các dòng máy hàn khác. Đó là máy hàn siêu khỏe, máy được thiết kế dư công suất thực, máy cho mối hàn đẹp và máy được thiết kế thuận tiện, tiện lợi cho việc di chuyển và mang vác. Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu 4 đặc tính này của Maxi 200. Đặc điểm thứ nhất của máy là siêu khỏe. Máy hàn được tới que 5 ly, hàn cường độ cao với que 4 ly, có thể hàn liên tục que hàn đường kính 4 ly tại dòng hàn 180A. Trong khi máy hàn que điện tử thông thường chỉ hàn được que hàn đường kính 3 ly 2 với cường độ thấp. Đặc điểm thứ hai của máy là siêu bền. Máy được thiết kế dư công suất thực. Các máy trên thị trường hầu hết đều thiếu công suất thực. Đặc điểm thứ ba của máy, chất lượng mối hàn cao, tương đương với các máy hàn hàng đầu xuất xứ tại Mỹ, châu Âu và Nhật, do máy được áp dụng công nghệ biến tần của Italy. Đặc điểm thứ tư của máy là máy thiết kế đẹp, thuận tiện, có thể đeo vai hoặc xách tay, tiện lợi cho việc di chuyển và thao tác lúc hàn. Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu qua về phần cấu tạo của Maxi 200. Đầu tiên là máy bao gồm một công tắc điều chỉnh dòng hàn, một màn hình LED hiển thị dòng hàn, đèn báo nguồn và đèn báo quá nhiệt, hai cực âm và dương của máy. Ngoài ra chúng ta có thể thấy vỏ máy được thiết kế để chống va đập và máy có đi kèm dây đeo giúp chúng ta thuận tiện hơn trong việc di chuyển.